Mình miêu tả nó giống như là một cái phim chưởng vậy á. Mà ở trong đó hip hop là giống như là những cái power, những cái năng lượng mà một người bình thường sẽ không có được, nhưng mà hip hop là sẽ có được. Ngày trước thì ở Việt Nam không có YouTube, rất là thô sơ, thì họ biết với hip hop từ những cái đĩa CD. Một lần qua nhà bạn chơi, nói chung là tụi nó cũng hay mua đĩa VCD, thì mới cho mình coi một cái video clip của Phong Lê, và trong đó là nhạc Phong Lê nhưng mà trồng cái clip của những cái giải Just Debut hay là UK Battle 2008. Thì phải nói rằng là mình bị thu phục hoàn toàn, đúng nghĩa là thu phục. Bây giờ bơ vơ như là trong mơ con đường nên thơ. Biết đến chúng ta là biết đến party, là biết đến ngày vui nào ta cùng nâng ly. Cũng không có học được nhiều về văn hóa của hip hop, chỉ có xem người ta nhảy, họ không có cảm nhận được cái cách sống của những người hip hop ở New York hoặc là ở Bronx. Cách sống của họ nó khác và cách sống ở Việt Nam nó khác, nhưng mà điều đó cũng đâm ra hay, tại vì mỗi nơi sẽ khác nhau. Tại vì thực sự là mình chưa bao giờ nhìn thấy con người bình thường ở ngoài đời làm được những thứ mà nó phải nói rằng là kỳ diệu đến vậy. Thì thực sự là con người bình thường nó chỉ biết chơi game hoặc là chơi thể thao, nhưng mà có một số người giống như là họ có thể chống đầu mà làm một số cái, hay là nhìn một số dancer mà họ đi sống các kiểu này nọ đó, thì lúc đó mình mới wow, mới tập thử cái đó. Lúc đó mình mới gọi là sao ta, bắt chước, đó là đầu tiên, bắt chước theo cái video clip. Mình nói nôm na là Việt Nam mình giống như là người đi sâu, Spy gọi đó là vay mượn. Đa phần mọi người đều biết là hip hop đến từ đâu, đường phố, rồi những con người hip hop là những ai, những người da đen, những người gangster, những người pimp các kiểu này nọ. Ở Việt Nam cũng thế. Ở Việt Nam những ngày đầu mà rất là nhiều gangster, rất là nhiều người homeless, họ chơi b-boy và Spy gặp họ ở ngoài công viên và đấu với nhau, rất là nhiều người họ xem và rất là nhiều người họ thích, nhưng mà khi tiếp xúc thì họ lại không dám tiếp xúc, tại vì họ thấy mấy thằng này lông bông leo bêu, suốt ngày cứ nhảy rồi tụm 5 tụm 3 ra đường, tại vì thời điểm nó không có sân chơi. Thì lúc đó đấu xong thì vui có, buồn có, đánh nhau cũng có, thì vô tình tạo thành một cái định kiến không tốt cho mọi người khi mà nhìn về hip hop cái thời điểm đó. Tụi mình vẫn có gọi là tư duy, mình làm việc bằng cái não, hoặc từ bằng cái này. Tại sao thốt lên nói cái này? Tại đơn giản thôi là nhiều người coi dancer là giống như là một cái gì đó ức ơ, một cái gì đó gọi là đúng nghĩa luôn đường phố, không có học hành này nọ, nhưng đâu có. Tại vì dancer bây giờ khác rồi, họ rất là hiện đại và họ rất là văn minh hơn ngày xưa. Những bạn trẻ mà gọi là đúng nghĩa luôn, mà có thông minh, kiến thức, các bạn bên tìm hiểu hip hop và phát triển nó lên cũng rất là nhiều. Nhưng mà ở đâu đó cũng còn một ít vẫn có định kiến về hip hop, nhất là về gia đình bạn gái. Khi mà nghe Spy hỏi về ok công việc của mày là gì, thì Spy nói con là b-boy, con là dancer, thì họ có cái nhìn là không thích mấy. Quan trọng nhất là phải làm sao cho thay đổi khái niệm của đa phần đây là một công việc, đây cũng là một cuộc sống. Đa phần tất cả các bạn đều nghĩ rằng hip hop là underground hay overground, không có quan trọng. Quan trọng nhất là thể hiện và chứng minh. Đó là lý do mà Spy thường stop với những cái mối quan hệ như vậy và dành hết tất cả mọi thứ cho b-boy thôi. Học trò của Spy thì khoảng 6 tuổi, 7 tuổi. Con tên gì? Nè, cái chân con để lên đây nè, thấy không? Cái này nè, con làm cái này cho nó nóng lên. Thì Spy thì bắt đầu khoảng năm 16, 17 tuổi thì nó khá là trễ. Nhưng mà đối với B-boy thì những đứa bé đó giống như là một thế hệ mới,
rất là còn trẻ và rất là tiềm năng. Đứng tập cái kia đi, đứng tập cái kia đi. Khi mà em làm một cái footwork, em gắn skill vô cũng được. Đây là footwork, chứ không phải cái vấn đề là mọi người phải 6 step, mọi người phải làm 6 step, 3 step, những cái step để mình có được footwork, không phải ha. Bản thân mình có thể thấy được những cái tiềm năng đó, tại vì mình đã trải qua rồi nên mình có thể thấy được là những đứa trẻ đó là những cái tiềm năng sau này cho Việt Nam. Thì mình cũng cố gắng để mình đào tạo những đứa trẻ đó và mình truyền được cái lửa của mình cho những đứa bé. Ok, good job. Ok, fine. Quan trọng nhất là hãy thể hiện nhiều và phát triển lên, để anh chi không chỉ riêng bản thân mình mà cho cả cộng đồng.